Tú Tú mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hiện tại Tú Tú đang có mặt tại chùa Trấn Quốc. Chùa Trấn Quốc tọa lạc tại địa chỉ 252 đường Ngô Gia Tự, phường 4, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Chùa được sáng lập vào năm 1930 do cư sĩ Trần Văn An kiến tạo. Sau những lần trùng tu lớn năm 1994 thì chùa hiện nay có kiến trúc kiên cố, trang nghiêm và thanh tịnh. Vị trụ trì hiện tại của chùa là Tỳ Kheo Thích Giác Định. Một trăm chuyện tích nhân duyên, trăm bài kinh Phật. Câu chuyện người khách thương. Lúc ấy Phật ở gần thành Xá Vệ, trong vườn Kỳ Thọ cấp cô độc. Trong thành có một nhà buôn lớn, cùng với 500 người khác cùng chở hàng hóa đi buôn xa bằng đường biển. Thuyền ra biển cả bị sóng đánh chìm, may mắn sống được mà về. Người ấy liền ngày đêm cầu khấn, cúng vái các vị thần linh để cầu sự che chở. Rồi sắp xếp ra biển, lại bị chìm thuyền. Đến 3 lần như vậy cũng không có lần nào an ổn. Khi ấy, người thương chủ nhờ may mắn mà sống sót mấy lần, trở về được nơi thành Xá Vệ. Trong lòng sanh ra âu sầu áo não, liền suy nghĩ rằng: ta nghe có Đức Phật Thế Tôn là bậc sáng suốt, trong cõi trời người chẳng ai bằng, lòng thường thương xót cứu hộ hết thảy chúng sanh. Nay ta nên chí thành xưng danh hiệu Ngài, nguyện rằng nếu được đi về bình an thì sẽ lấy một nửa số châu báu kiếm được mà cúng dường Ngài. Nghĩ như vậy rồi, liền sắp đặt thuyền ra khơi lần nữa. Lần này ông chí thành niệm danh hiệu Phật mà cầu được an ổn trở về. Quả nhiên lần ấy ông đi về bình an vô sự, mang về được rất nhiều trân bảo châu báu. Về nhà rồi, ông mang những của báu kiếm được ra ngắm nghía. Tâm tham lam nổi lên, không thể dứt lòng mà mang phân nửa số châu báu đi cúng Phật. Ông liền nghĩ rằng, nếu không mang phân nửa số châu báu này đi cúng Phật thì trái lời đã hứa, chỉ bằng ta mang phân nửa số châu báu này mà bán cho vợ ta, lấy 2 đồng bạc, rồi mang 2 đồng bạc ấy mua hương mang đến tinh xá Kỳ Hoàng mà đốt lên cúng dường Phật, cũng xem như giữ được lời hứa trước. Nghĩ rồi làm y như vậy. Người ấy mua 2 đồng bạc hương và đi đến tinh xá Kỳ Hoàng, đốt hương cúng dường Phật. Khi ấy Phật dùng thần lực làm cho khói hương bay lên, hóa thành những đám mây hương lớn, che phủ khắp vùng tinh xá Kỳ Hoàng. Người thương chủ ấy thấy sự thần biến như vậy, lòng tự hối trách, suy nghĩ rằng: Đức Như Lai Thế Tôn thật có thần biến, hiện phép màu nhiệm xưa nay ta chưa từng được thấy. Nhờ sức thần hộ niệm của Ngài mà ta được yên ổn đi về, thâu hoạch nhiều châu báu. Nay ta lại sanh lòng tham tiếc nhỏ nhen, không muốn mang châu báu đến cúng dường Ngài, thật đáng xấu hổ. Nghĩ như vậy rồi, ông liền quỳ xuống chí thành thỉnh Phật và chư tăng, cùng đến thọ lễ cúng dường ở nhà ông. Phật nhận lời. Ngày hôm sau, ông chuẩn bị mọi thứ chu đáo, lại sai người đến mời thỉnh một lần nữa. Phật và chư tăng cùng đến nhà ông thọ lễ cúng dường. Xong lễ, Phật lại vì ông mà thuyết pháp cho nghe. Ông nghe pháp rồi lòng tham lam trừ dứt, liền mang những trân bảo quý báu ra mà ném lên hư không để cúng dường Phật. Những trân bảo quý báu ấy bỗng nhiên tụ lại trên hư không, thành một cái lọng báu rất lớn, bay che bên trên đất Phật. Người thương chủ ấy thấy sự biến hóa kỳ diệu như vậy, liền chí thành lễ Phật và phát lời nguyện lớn rằng: nhờ công đức cúng dường hôm nay, trong đời vị lai tôi nguyện sẽ có thể vì những chúng sanh mù lòa mà cứu giúp cho được sáng mắt, vì những chúng sanh chẳng quy y Phật mà độ cho quy y, những chúng sanh không người cứu hộ sẽ được cứu hộ, những chúng sanh không được an ổn sẽ được an ổn,
những chúng sanh chưa nhập niết bàn sẽ được nhập niết bàn. Phát nguyện vừa xong, Đức Phật liền mỉm cười. Từ nơi trán giữa hai lông mày phóng ra một đạo hào quang 5 sắc, bay quanh Phật 3 vòng rồi lại theo chỗ trên trán Phật mà bay trở vào. Khi ấy, A Nan bạch Phật rằng: Như Lai là đấng tôn quý, chẳng vô cớ mà cười bao giờ. Nay vì nhân duyên gì mà Phật mỉm cười? Xin giảng giải cho chúng con được biết. Phật bảo A Nan: Ngươi có nhìn thấy người thương chủ đây phát tâm hối hận, tự trách rồi cúng dường ta chăng? A Nan thưa: Bạch Thế Tôn, con đã thấy. Phật nói: Người thương chủ này nhờ công đức cúng dường ta, không còn phải đọa vào trong 3 nẻo ác, địa ngục, súc sanh, ngạ quỷ, thường sanh nơi cõi trời, hưởng nhiều sự khoái lạc, trải qua 3 A Tăng kỳ kiếp nữa sẽ thành Phật hiệu là Bảo Thạnh, hóa độ chúng sanh nhiều vô số. Vì nhân duyên ấy mà ta mỉm cười. Các vị tỳ kheo nghe Phật thuyết nhân duyên này xong, thấy đều vui mừng tin nhận.